Nếu có một nơi nào trên trái đất khiến các nhà khoa học phải ngẩng đầu lên trời mà nói trời ơi cái gì thế này, thì đó chính là rừng mưa Amazon. Nơi mỗi cọng lá đều ẩn giấu một sinh vật kỳ dị. Nơi cái lạ không phải là ngoại lệ mà là tiêu chuẩn, sống còn. Vì sao động vật trong Amazon luôn rất dị biệt? Bạn có thể bắt gặp con ếch trong suốt như thủy tinh, con rắn biết bay, con cá biết đi, con lươn phóng điện, con chim kêu như máy cưa hay là con khỉ hắt hơi khi trời mưa. Không nơi nào trên trái đất lại sáng tạo đến mức ấy. Vậy vì sao rừng Amazon lại sinh ra nhiều sinh vật dị thường đến như vậy? Câu trả lời nằm ở chính cách mà tự nhiên trong hàng triệu năm đã ép buộc sự sống phải biến hình để tồn tại. Rừng mưa Amazon rộng đến 5,5 triệu km vuông, trải dài qua khoảng chục quốc gia Nam Mỹ, chiếm gần một nửa diện tích rừng nhiệt đới của toàn thế giới. Đó không chỉ là một khu rừng mà là một thế giới độc lập. Tưởng tượng mà xem, một nơi gấp hơn chục lần Việt Nam, trong đó có hơn 11.000 con sông lớn nhỏ chằng chịt đan xen. Nước nhiều đến mức tạo thành sông Amazon đổ ra Đại Tây Dương với một lưu lượng cực kỳ khủng khiếp, đủ làm nhạt vị mặn của biển hàng trăm cây số ở ngoài khơi. Nhưng quan trọng hơn cả là Amazon bị cô lập, thế nên sinh vật ở đây luôn rất dị biệt. Hàng chục triệu năm trước, khi Nam Mỹ chưa nối liền với Bắc Mỹ, Amazon là một hành tinh riêng của sự tiến hóa, tự mình sinh sôi. Không có gấu Bắc Mỹ, không có sư tử châu Phi, không có hổ châu Á, chỉ có những sinh vật bản địa sống tách biệt, tự tìm cách thích nghi. Chính vì thế, Amazon trở thành phòng thí nghiệm tự nhiên lớn nhất trên hành tinh, nơi mỗi loài được tự do thử nghiệm mọi phiên bản sinh tồn có thể tưởng tượng ra của chính mình. Điều tiếp theo khiến các sinh vật ở đây phải khác thường thì nằm ở khí hậu khắc nghiệt, và đó là khí hậu nhiệt đới, một chiếc nôi ép mọi thứ phải dị biệt. Amazon là nơi mà mưa không ngớt và nắng không dịu, ẩm lại không dừng. Nhiệt độ trung bình quanh năm từ 25 cho đến 30 độ C, độ ẩm thường hơn 80% và mưa tới 200 ngày mỗi năm. Ở đây chẳng có mùa khô đúng nghĩa, chỉ có mùa mưa và mùa mưa dữ dội hơn. Điều đó khiến việc sống sót ở đây không hề dễ chịu bất kỳ một chút nào. Không khí ẩm khiến vi khuẩn phát triển mạnh, thức ăn dễ hỏng, nước tù làm giảm lượng oxy trong suốt. Sinh vật Amazon buộc phải thay đổi chính cơ thể của mình để thích nghi. Hãy lấy một vài ví dụ như là cá Arapaima chẳng hạn. Cái loài cá này thì dài hơn 3 mét, nặng gần 2 tạ, lại có phổi thật. Trong những hồ nước cạn thiếu oxy, nó phải ngoi lên mặt nước để thở giống như là người. Nếu mà nó ở dưới nước quá lâu mà không ngoi lên, nó sẽ chết ngạt. Hay là loài rắn có tên là Paradis, nó sống ở trên tán cây cao hàng chục mét, lại biết bay, hay chính xác hơn là biết nhảy và biết lượn. Nó uốn thân mình thành hình chữ S, ép dẹt phần bụng để trượt đi như là tàu lượn, có thể nhảy ra tới 30 mét chỉ để bắt một con ếch ở cây bên kia. Hay có loài ếch trong suốt thì cơ thể nó giống như một tấm phim, nhìn xuyên qua bụng và thấy cả tim cũng như là gan, dễ ẩn mình giữa rừng xương. Nhưng điều ngay như chuyện cổ tích ấy đều có ở cùng một lý do. Amazon buộc chúng phải khác đi để mà sống sót. Nước nhiều, ánh sáng ít, không khí đặc, ai không thay đổi đồng nghĩa với cái chết. Thêm nữa, Amazon không chỉ rộng mà nó còn cao, có nghĩa là không chỉ phát triển theo bề ngang mà còn phát triển theo bề cao. Một cây cổ thụ ở đây có thể cao đến 60-70 mét, tạo thành 5 tầng rừng chồng lên nhau. Tầng mặt đất là thế giới của rắn, của báo đốm, của lợn rừng, của kiến khổng lồ. Tầng giữa là chỗ ở của khỉ, của vượn, của ếch cây, của chim nhỏ. Tầng cao nhất, ngập nắng, là lãnh địa của vẹt, của đại bàng và hàng trăm loài bướm khổng lồ. Vì ít khi xuống đất, mỗi loài ở một tầng gần như sống tách biệt, tiến hóa để riêng biệt. Thế nên trong cùng một khu rừng, chỉ cách nhau vài trăm mét chiều cao, có thể tồn tại hai loài cùng tổ tiên nhưng hoàn toàn khác biệt về hình dạng, tiếng kêu và cách sống. Ví dụ, có loài khỉ chỉ ăn quả ở tầng thấp nên đuôi dài để giữ thăng bằng. Còn loài ở tầng cao ăn côn trùng nên tay ngắn, nhanh, mắt to. Cùng một họ nhưng sống ở hai tầng sinh thái khác nhau. Kết quả là biến thành hai loài khác nhau sau vài chục nghìn năm. Một điều nữa thúc đẩy các sinh vật ở đây tiến hóa đó là mưa. Rừng Amazon, chính xác là rừng mưa Amazon, là nơi mưa nhiều đến mức sông cũng đổi đường. Thế nên, mỗi khi lũ dâng, các nhánh sông chia cắt khu rừng thành hàng trăm hòn đảo sinh học khác nhau, nơi động vật bị kẹt lại, không thể sang vùng khác. Hàng ngàn năm trôi qua, những tù nhân sinh thái ấy đã tiến hóa rất riêng. Một loài bướm bên này sông có cánh màu xanh, bên kia sông lại chuyển sang màu vàng cam. Một loài chim ở bờ đông thì hót trầm, còn bờ tây thì hót cao. Và khi nước rút, hai nhóm gặp lại nhau nhưng đã trở thành hai loại khác biệt, không thể giao phối được nữa. Đó là sự tiến hóa song song, thứ mà Amazon làm giỏi hơn bất kỳ nơi nào khác trên trái đất.
Các nhà khoa học vẫn nói vui rằng ở Amazon chỉ cần đứng yên 10.000 năm, bạn cũng sẽ trở thành một loài mới. Tiến hóa là sống còn, thế nên ở Amazon bình thường đồng nghĩa với cái chết. Sống ở một nơi đầy rẫy rắn, chim săn mồi, báo đốm, cá sấu, bạn phải trốn thật kỹ, hoặc độc, hoặc bay. Đó là lý do tại sao nơi này đã sinh ra những sinh vật rất dị dạng của thế giới tự nhiên. Có những con ếch bé bằng ngón tay út, da nó chứa độc mạnh gấp 200 lần cyanua. Chỉ cần chạm nhẹ là đủ chết người. Thổ dân Amazon biết cách lấy chất nhựa đó tẩm lên đầu của mũi tên và dùng để đi săn. Hay có những con lươn điện sống trên nước đục có thể phát ra điện lên đến 600V, tương đương một máy giặt để làm tê liệt con mồi. Hay có những con bướm lại chọn cách ăn độc, tức là nó ăn lá cây chứa độc, hấp thụ vào người để kẻ thù nếm thử nó là phải bỏ chạy ngay. Còn có những con kiến nổi tiếng là cắn đau nhất thế giới, vết cắn của nó được ví như là đạn trúng vào tay. Trong một thế giới mà sống đồng nghĩa với được săn, còn nếu mà không biết cách tồn tại, không tiến hóa là bị săn, thì dị biệt chính là vũ khí duy nhất. Không mạnh, không độc thì phải biết trốn, không trốn được thì phải biết bay. Điều thú vị là Amazon không chỉ có động vật mà còn có cả con người, và chính con người ở đây cũng dị biệt theo cách riêng. Có hơn 400 bộ tộc bản địa sống trong rừng, trong đó nhiều tộc chưa từng tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Họ sống hòa vào rừng, hiểu tiếng chim, biết loại lá nào độc, loại nào chữa bệnh. Một số bộ tộc thậm chí thuần hóa loài vật kỳ lạ như là khỉ đầu trọc, vẹt xanh, rắn nước, khiến những loài ấy thay đổi tập tính, dạn người hơn và tinh danh hơn. Có những loài cá thậm chí học cách ăn vụng mồi của dân chài, hay chim cắp trộm đồ sáng bóng vì tưởng là thức ăn. Con người dù vô tình hay cố ý cũng khiến Amazon trở nên kỳ dị hơn, bởi chính họ là một phần trong hệ sinh thái, chứ không phải là kẻ ngoài cuộc. Các nhà khoa học ước tính rằng rừng này có 3 triệu loài động vật và thực vật, chiếm 10% tổng số sinh vật trên trái đất, trong đó hơn nửa số loài chưa được đặt tên. Mỗi năm người ta phát hiện thêm khoảng 500 loài mới, có thể là loài dơi, loài côn trùng hoặc một loài cá có răng như người. Không nơi nào trên trái đất mà thiên nhiên lại phát minh liên tục như vậy. Người ta gọi Amazon là phòng thí nghiệm của Chúa, nơi mỗi loài sinh ra như một bản thử nghiệm của sự sống. Và có lẽ chính nhờ những thử nghiệm ấy mà hành tinh này trở nên đa dạng, sinh động và lắm trò như bây giờ. Nhưng Amazon cũng có những bi kịch của nó. Cháy rừng, khai thác gỗ, phá rừng để trồng cọ dầu và biến đổi khí hậu đang khiến hàng nghìn loài mất đi nơi sống. Mỗi phút trôi qua, Amazon mất đi khoảng 3 sân bóng tương ứng với diện tích rừng, đồng nghĩa với việc hàng trăm sinh vật có thể biến mất trước khi con người kịp biết chúng tồn tại. Nếu Amazon biến mất, không chỉ những con rắn biết bay hay những con cá thở bằng phổi biến mất, mà cả hệ thống lọc khí tự nhiên lớn nhất trái đất cũng sụp đổ. Amazon hấp thụ hơn 2 tỷ tấn CO2 mỗi năm, tức là nó đang thở cho cả hành tinh. Mất nó, trái đất sẽ nóng hơn, khô hạn lan rộng và hàng triệu loài khác sẽ biến mất vĩnh viễn. Tổng kết lại, sống trong vùng cô lập, ẩm ướt, đầy rẫy kẻ săn mồi, nếu bạn không thay đổi, bạn sẽ biến mất. Thế là qua hàng triệu năm, sự sống nơi đây tiếp tục tự thiết kế lại mình. Nào là mọc cánh, nào là nọc độc, nào là mọc răng, nào là có điện để mà thích nghi. Đó là lý do vì sao rừng Amazon trở thành cuốn bách khoa toàn thư của sự sống, nơi mà mỗi sinh vật đều là một câu chuyện kỳ diệu. Và có lẽ đó cũng là thông điệp lớn nhất mà Amazon gửi đến loài người. Dị biệt không đáng sợ, dị biệt là bản năng sinh tồn. Những gì ta thấy kỳ quặc ở Amazon thực ra chỉ là hình ảnh phóng đại của chính chúng ta, những sinh vật nhỏ bé đang cố gắng thích nghi trong thế giới biến đổi từng ngày. Vì vậy, nếu một ngày bạn thấy con rắn biết bay hay con cá mọc chân, đừng vội gọi nó là quái vật. Hãy hiểu rằng nó chỉ đang làm điều mà tất cả sinh vật trên trái đất, kể cả con người, vẫn luôn phải làm từ thuở sơ khai. Đó là thay đổi để tồn tại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.